Khi mọi người biết rằng Soma đã quỳ xuống trước đó là một con ngựa, hoàng hậu lập tức khiến hắn run rẩy và hắn còn thêm trương vào nữa. Thưa bệ hạ, xin mời ngồi xuống. Ôi bệ hạ, tôi vẫn thích bạn gọi tôi là chị Trương, dù nghe có vẻ hơi trang trọng. Hoàng hậu, bạn không mang họ Trương nên tôi có thể gọi bạn là chị Mã. Này anh bạn, có đang nhìn gì vậy? Không, tôi chỉ muốn hãy xem kỹ các ghi chép trong sách sử. Vì hoàng hậu thông thái đầu tiên của thời cổ đại, vì hiến chi đầu tiên tôi có đức tính gì, làm sao người ta lại có được danh hiệu như vậy? Hi, dĩ nhiên, chỉ một câu thôi. Các cô gái người Hán khi kết tất cả những điều này có thể được các thế hệ sau đạt được thông qua việc lời khen ngợi từ chưa kể việc bạn hết lòng giúp đỡ Su Yuan. Bắc Chu đã có đóng góp vào sự ổn định và phát triển của triều đại nhà Minh, phải không? Tuyên bố này nó cũng nhằm mục đích đảm bảo rằng phụ nữ thời nhà Minh sẽ có thể bước vào gia đình chồng một cách trang trọng và chúc họ có một đám cưới tuyệt vời. Chị Ma, tôi muốn hỏi bạn, có đúng là việc huy động quân đội không cần đến binh lính không? Cậu nhìn thấy tảng đá này ở đâu vậy? Việc huy động quân đội là vấn đề có tầm quan trọng. Tôi là một đạo diễn, làm sao họ có thể huy động quân đội được? Họ cũng không có quyền huy động quân đội. Được rồi, có lẽ tôi đã xem quá nhiều video ngắn rồi. Thực ra còn có những loại hoang dã hơn nữa. Tương truyền rằng vào ngày ngài qua đời, tất cả các quan chức dân sự đã trốn các sự đều nhất trí rằng ông ta đã trốn bên ngoài suốt 3 tháng. Tất cả những điều này đều là vô lý. Anh ơi, về thương vụ mua lại bệnh viện mà anh nhắc đến lần trước thế nào rồi? Khi chỉ còn chưa đầy thời gian nữa là đến lúc bắt đầu đã 3 tháng trôi qua, và đây chính là điều tôi định nói. Tôi đã đi hỏi thăm xung quanh Yuwata và phát hiện ra bệnh viện tư nhân sẵn sàng bán ngay bây giờ, nhưng giá hơi cao. Ngoài ra, bên mua cần phải sở hữu một cơ sở y tế, giấy phép kinh doanh. Bạn cũng có thể thuê một số chuyên gia y tế, các chuyên gia liên quan. Việc nhờ người khác làm không hề khó. Câu hỏi đặt ra là ai nên được y tế là người đại diện là gì? Pháp nhân này là chủ sở hữu một công ty vào thời nhà Minh. Nó giống như việc bạn là chủ một xưởng, nhưng nhà tuyển dụng này bạn không thể nào gặp được chú heo và anh heo. Các bạn trở thành pháp nhân vì thậm chí không cần thẻ căn cước. Không có, giá này hơi cao quá. Chị Ma, chị chắc chứ chúng ta có nên tiếp tục các thương vụ thâu tóm hay không? Kế hoạch mua lại bệnh viện của ông ấy sẽ không thay đổi. Anh trai mù, sao anh không đảm nhận vai trò người đại diện pháp lý? Chị ơi, chị nên suy nghĩ về chuyện mua lại một bệnh viện không hề tốn ít tiền. Nghĩ lại thì điều duy nhất chúng ta có thể làm những người bạn tiếp xúc là những người bạn đã gặp gỡ trong một thời gian dài. Tôi vẫn tin tưởng vào phẩm chất của bạn. Vì vậy, tôi nhờ bạn giúp tôi giải quyết vấn đề liên quan đến người đại diện pháp lý này. Miễn là tôi gật đầu đồng ý, trong vòng 1 hoặc 2 tháng, tôi đã trở thành người có tài sản. Ông ta là một ông trùm lớn với khối tài sản lên đến hàng trăm triệu đô la mà không có hại gì cả. 2 hoặc 3 tháng sau, giờ tôi đã là triệu phú rồi. Số tiền khổng lồ này như từ trên trời nó hơi to quá, phải không anh bạn? Tôi vẫn ổn, chỉ cần chăm sóc chú Su giúp tôi thôi. Dù ông ấy đồng ý hay không, tôi là người phụ trách, đừng lo lắng về anh ta, được chứ? Vì chị Ma đã nói vậy, nếu em cứ lảng tránh mãi, điều đó nghe có vẻ kiêu căng. Có một điều tôi cần nói trước, để tôi giải thích cho bạn. Chiếc bát và đồ trang sức họ đều là những ông chú nó được giao cho tôi để bán. Mặc dù chiếc bát này nổi tiếng, nếu không có thời gian trôi qua, người ta sẽ chỉ coi về nó sự mô phỏng hiện đại. Do đó, giá trị của nó không cao. Có lẽ chỉ đáng giá khoảng 100 điểm. Đi xuyên qua viên đá rất có giá trị. Lần trước tôi mang nó đi thẩm định, các chuyên gia ước tính giá trị của nó nằm trong khoảng từ 100 đến 200 triệu. Sau khi giảm giá thì nó chỉ đáng giá vài chục triệu đô la thôi. Nhiều người muốn mua lại bệnh viện đó, nhưng số lượng bệnh viện có sẵn lại không nhiều. Chị Ma ơi, chị biết đấy, em chỉ là người bình thường thôi. Tôi xin tự giới thiệu về mình. Hoàng hậu Mã suy nghĩ một lát, nhận ra bà không thể kiếm được số tiền đó. Tôi hơi lưỡng lự khi đưa chiếc vòng tay tiếp theo cho Sizipo Zatoshi. Chiếc vòng tay đẹp hơn cả viên đá này tốt hơn nhiều. Hãy cầm lấy và nhờ ai đó xem nó có thể được bán với giá bao nhiêu. Nếu bạn vẫn chưa đủ tiền, hãy cho tôi biết và tôi sẽ tìm cách giúp đỡ. Màu xanh hoàng gia trở lại. Gia đình họ Su của thực rất phung phí. Đây là loại ngọc bích thượng hạng ngay từ cái nhìn đầu tiên. Dù thế nào đi nữa, điều quan trọng nhất của số 200 triệu này là đây là mặt dây chuyền đeo. Nếu điều này có thể được chứng minh, giá trị của chiếc vòng tay này có lẽ cao hơn gấp 10 lần giá trị ban đầu của nó. Vậy thì mình sẽ thực sự kết hợp chiếc vòng tay này lấy và bán đi. Ồ, cứ bán đi. Đúng vậy, chính là anh chàng tôi sẽ quay lại cung điện trước. Chị Emma tốt. Con khỏe không? Tên nhóc đó có làm khó con không? Không, thật khó để giải quyết đồng thời các công việc khác của bệnh viện. Số tiền đó có thể không đủ, vẫn còn thiếu 1 hoặc 200 triệu. Tại sao lại có nhiều đến vậy? Có vẻ như chúng ta phải tìm cách để có được một vài kho báu. Muốn đến xem thử trước, nhưng không ngờ lại được nếm thử ngay bây giờ. Em trai thường trả tiền để họ đã đến thăm và mang về nhiều báu vật quý giá. Học hỏi. Đây là nhân sâm mà mẹ nhờ tôi mang để cho bạn nhân dịp năm mới. Mẹ dặn em phải chăm sóc bản thân thật tốt. Em gái á, dạo này ngày nào tôi cũng uống một bát canh sâm. Đã quá mệt mỏi. Nếu bạn thích, hãy xem cái này. Đây là những viên ngọc bích mà cả nam và nữ nhà sưu tập. Đẹp quá phải không? Sao mẹ lại sưu tầm ngọc bích vậy? Em cũng không biết nữa chị ạ. Nhìn tượng Phật bằng ngọc bích này xem. Nhưng tôi đã nỗ lực rất nhiều. Tôi mới mua cái này để thử xem có phải là ngọc bích không. Do đó, nhưng tôi không rõ liệu tượng Phật bằng ngọc bích này có giá trị hay không. Giá cả không nên rẻ. Sau khi chiêm ngưỡng tượng Phật bằng ngọc bích, chị gái mình lấy chiếc hộp này chứa đầy ngọc bích thô. Tôi để những người thợ thủ công bên ngoài đều thấy rằng chúng đã thô. Tôi cho rằng cả nam và nữ đều sẽ thích thử, nên tôi chỉ gật đầu. Sau đó hãy nhìn vào ông thứ ba. Chiếc hộp này nhỏ hơn nhiều. Nó chứa đầy vòng tay, mặt dây chuyền ngọc bích và món trang sức này, chẳng hạn như mảnh có thể tháo rời. Vì chưa xác định được giới tính của các con, bạn thích loại trang sức nào. Vì vậy tôi cũng mua một ít. Hôm nay bạn rảnh không? Nếu có thời gian, ba anh chị em chúng ta sẽ
Gửi cho dì tôi. Hãy đi nói với chị gái rằng cô ấy nghe nói gì đang sưu tầm ngọc. Bạn đã nhờ hai anh trai tôi để lấy thứ này. Điều này chẳng phải thể hiện lòng hiếu thảo của em sao? Chị gái, nếu Penny áp dụng những suy nghĩ này vào thực tế, chi tiêu tiền vào những việc quan trọng nhưng lại cả bên dưới dòng suối, người ta vẫn có thể nhìn thấy rõ ràng dắt chó đi dành cả ngày chơi nhau. Nếu bạn tiếp tục như thế này, sau khi đi xuống, hãy đầu phá. Nếu không cha cậu có thể tước bỏ tước hiệu công tước của cậu. Chị ơi, đừng lo, em đã hoàn toàn thay đổi. Sau khi cải tá quy chính, bạn hứa sẽ không liên lạc với những người đó nữa. Chân tôi bị sưng phù rất nặng. Để bác sĩ Hoàng gia sẽ không đi cùng các chị đâu. Chị ạ, bạn hãy nghỉ ngơi, tôi sẽ đi thăm dì tôi bây giờ. Vừa bước ra khỏi cửa thì Trăng Mâu đã anh ta vô tình va phải Su Yuan Gang. Trăng Mâu đang đi về phía đang làm gì mà lén lút thế này? Bạn lại làm điều gì sai nữa? Du Yuan Gang đang chơi một trò chơi trẻ con. Cho theo đến trò chơi đó sắp gây ra với cả sinh nở khó khăn. Mao, cậu đang làm gì mà lén lút? Bạn lại làm điều gì sai nữa? Trần Trường Mão bày tỏ lòng kính trọng đối với đức vua. Họ đang mang theo gì vậy? Ngọc bích và ngọc lục bảo được thái tử phi dâng tặng cho hoàng hậu. Hãy mở những viên ngọc và đá quý đó ra và cho tôi xem. Đây là cửa hàng Phật ngọc. Những thứ này tôi sẽ đưa hai người trở về thay mặt hoàng hậu. Tại sao? Đó là kiểu biểu hiện gì vậy? Tôi thậm chí không thể giúp bạn nhận đó sao? Nhưng điều đó hoàn toàn không. Nếu bệ hạ không còn điều gì muốn nói, thần xin phép được phép rời đi. Giờ thì kiếm được tiền rồi. Chúng ta cần gửi nó cho Hạ tiểu dâu ngay lập tức. Dear Soyu, lâu rồi không gặp. Chúc bạn hạnh phúc. Tôi nên gọi ngài là bệ hạ hay bệ hạ? Lúc này Shikeji có vẻ hơi dè dặt. Dù phải sao thì đó là sát Trung Nguyên chưa khát máu và độc đoán đã ra lệnh cho hắn. Đầu của anh ấy đang gặp nguy hiểm. Ha ha, tôi đã từng đề cập điều này với một vài hoàng đế. Có người không tin, liền nói chúng tôi là người đó chính là Tần Thủy Hoàng. Đúng vậy. Trước đây tôi bị mù. Tôi hy vọng bệ hạ sẽ không quên việc tôi đã không nhận ra bệ hạ. Một kẻ tầm thường đi ngang qua, giống như trước đây, cảm giác căng thẳng nhẹ mà tôi cảm nhận trước đó đã hoàn toàn. Và đừng gọi tôi là bệ hạ nữa. Nếu bạn cảm thấy khó xử, chú ấy gọi tôi lại không nói về cô gái của chúng tôi. Hãy nhìn là viên đá ngọc bích mà ngọc bích đi bán. Một hình xăm đáng sợ có thể bán được bao nhiêu? Nó trông giống như một cái hộp. Bên trong có một bức tượng Phật Anh Di Đà trông như là tượng Phật được ước tính dài gần 1 mét. Nó cao khoảng 50 đến 60 cm. Đây là ngọc bích vươn tay ra như thể muốn chạm vào. Họ nói sẽ di rời nó đi. Thực tế thì không. Chúng ta thậm chí còn không biết đó là loại ngọc ổn đấy. Vậy nên tôi đã cho người đưa ông ta đến đây để nghe ông nói. Đây còn là môn giá của con người không vậy? Ai bảo ta làm Hồng Vũ Hoàng đế? Newbo, hãy nhìn kỹ lại hai chiếc hộp này. Những thứ này chắc chắn có thể bán được giá nào đó. Giá trị của nó chỉ có thể được xác định sau khi được thẩm định. Điều gì sẽ xảy ra? Điều đó nếu tất cả chúng đều quý giá, đặc biệt là vào thời điểm trò chuyện với bông nhiên, một vài thanh niên tiến đến quầy bán quần áo của những người này đều cũ. Su đã quen với điều đó. Chỉ có 2 trong số những thanh niên đó có thứ treo trên bàn đã thu hút sự chú ý của ông. Để lao, các bạn đang chuẩn bị quay phim mà. Vậy thì cứ cho là vậy đi. Anh chàng này sẽ đóng vai để chụp ảnh chung được không? Có bao nhiêu người trong chúng ta? Sau khi chụp ảnh nhóm với Su ra về với vẻ mặt họ chẳng hề hay biết về hành động. Người bảo vệ đứng bên cạnh giật mình. Tôi xin lỗi đã hét lên. Bảo vệ liền rút kiếm và chặt đầu người đàn ông đó. Cậu bé mù, 2 cái cổ. Trên bàn có treo loại ống nhòm gì vậy? Kính thiên văn là gì? Nó có thể khiến mọi người làm cho những vật thể mờ ở xa trở nên rõ nét hơn. Trò chơi này thú vị đấy. Chú heo, chú đang dùng kính thiên văn. Thú vị. Bạn sẽ không có ý định hãy giao ống nhòm này cho quân đội sử dụng. À, đó là một món tôi có thể cân nhắc đến. Anh có thể mua giúp em vài cái cầu mạnh mẽ của Chu Minh Trương. Người đó không còn lựa chọn nào khác ngoài việc đến trung tâm thương mại. Chu Minh Trương giống như một thằng ngốc. Anh ta đã đợi 1 tiếng đồng hồ. Cuối cùng thì ông ta cũng lấy được kính thiên văn từ người nhà Hạ. Chiếc kính thiên văn này đúng là một báu vật. Sau khi có được kính viễn vọng, những trường hợp đặc biệt đã xuất hiện kỳ lạ. Nhìn thấy Chu Nguyên Trương sải bước qua cung điện, thi thoảng ông ấy lại lấy ống nhòm ra và bắt đầu quan sát quanh rồi lộ vẻ mặt bí ẩn. Bệ hạ đang làm gì vậy? Tôi đã cầm vật màu đen này một lúc rồi. Họ cứ nhìn chăm chăm vào chúng tôi. Điều đó khiến tôi cảm thấy không thoải mái. Gần đây hoàng đế, tại sao trước đây lại kỳ lạ như vậy? Họ thậm chí còn bắt chúng tôi giả vờ không hiểu những câu chuyện kỳ lạ đó là gì. Mặt trời bé nhỏ của tôi. Hãy cẩn thận. Hoàng đế muốn trúng đầu con chó nhà mình. Ha ha, cái bóng có thể quan sát được qua kính thiên văn. Rõ ràng, đây không phải là chuyện hoang đường. Điện thoại Senjimu Man, đứa nhóc hư hỏng, nó nhắc nhở chúng ta. Kính thiên văn này sẽ là một báu vật thực sự. Nếu được sử dụng trong kính thiên văn này là chìa khóa để giành lợi thế. Vai trò của ông đủ để thay đổi cục diện cuộc chiến. Nó thậm chí còn mạnh mẽ hơn cả điện thoại di động. Cậu bé kể cho chúng tôi nghe về chiếc kính thiên văn này. Kính thiên văn thông thường có những hạn chế. Các thế hệ sau, khu chợ đêm nơi bạn có thể nhìn thấy mọi thứ, có những kỹ thuật có thể được sử dụng ngay cả khi kẻ thù đang ở phòng phía sau. Su Yuan Gang cũng có thể phát hiện tín hiệu hồng ngoại. Tôi khó mà tin rằng một điều như vậy lại tồn tại. Vậy là những người hầu để chứng minh một điều gì đó nói là sự tôi lập tức đặt phòng trực tuyến cho đêm đó. Một chùm tia hồng ngoại đơn. Tuy nhiên, Su Yuan Gang đã nhân cơ hội này gọi bộ kính toàn bộ quân đội nhà Minh đều được trang bị những chiếc kính viễn vọng này. Chẳng phải điều đó sẽ khiến họ trở nên bất khả chiến bại sao? Bạn nhìn thấy cái này cứ cười tuề tét như một thằng ngốc. Lại đây nào cô gái, để ta cho cô xem một kho báu. Bao, cậu lại gây ra rắc rối gì nữa vậy? Con trai, con có thấy bóng người ở đằng xa không? Nhìn rõ á, bạn đang đặt thứ này lên mắt đấy. Hãy nhìn lại hình đó, liệu nó có thực sự rõ ràng không? Đúng vậy. Bạn không chỉ có thể nhìn thấy bóng người, thậm chí cả khuôn mặt của mọi người cũng có thể được nhìn thấy rất rõ ràng. Thứ này được gọi là, tại sao nó lại kỳ diệu đến vậy? Hi hi, đây gọi là kính thiên văn. Tôi nghĩ đến loại này phù hợp với anh ấy và có thể nó thực sự rất hữu ích cho việc hành quân và chiến đấu. Sau khi giải quyết xong chuyện của UE, chúng ta cần nhiều điều tốt đẹp hơn cho triều đại nhà mình để cho quân mình trở thành đội quân mạnh nhất thế giới. Không có con tôm nào khác
Càng nhiều người tiếp xúc với càng tìm hiểu nhiều về các thế hệ sau càng tốt. Nếu có thể, Gang thực sự muốn trở lại tất cả những điều tốt cho các thế hệ từng trải triều đại nhà Minh. Ở phía bên kia, Ngọc với tôn tí của Su đã đến Pimogian. Ông ta vừa mới lấy ra một bức tượng. Điều này khiến ông lão Yên đứng bên cạnh vô cùng kinh ngạc. Chàng trai trẻ, cậu nên cư xử cho tôi rằng bạn đã tìm thấy một đoạn cơ lâu hoàng gia nào khai thác mỏ. Các thành viên trong gia đình bất ngờ mở một cửa hàng gỡ triều đại nhà Minh. Thực tế là nó đã giúp bé ấy đã biến thành tỷ phú. Tốt hơn hết là cậu nên thành thật. Hãy nói với tôi rằng bạn đã tìm thấy một đoạn cơ lâu hoàng gia nào khai thác mỏ. Không, tất cả họ đều là người thân của tôi. Bạn có biết chuyện gì đã xảy ra vài năm trước không? Một chiếc vòng tay bằng ngọc bích màu xanh lục quý hiếm đã được bán đấu giá tại cửa. Giá trị giao dịch là 180 triệu. Chiếc vòng tay trước mặt tôi đẹp hơn. Bạn có chắc chắn muốn bán anh ấy không? Đúng vậy, cả hòn đá thô ráp lúc trước cũng muốn cắt nó ở đây. Tôi sẽ bán nó bất kể nó tốt hay xấu, cho đến khi hai việc này muốn đề nghị ông Yên chuyển chỗ. Hãy đến nhà tôi và giúp tôi định giá một lô hàng. Có rất nhiều thứ. Tôi em rằng tôi hãy mang theo tất cả phòng trường hợp cần thiết trên đường. Một vết xương hoặc vết xước. Khi đó, tổn thất sẽ rất lớn. Ông lão bạn có thể giới thiệu một vài người có năng lực đã lấy đồ của tôi. Ăn hết đi. Chàng trai trẻ, cậu lắm mồm thật đấy. Và các sản phẩm chăm sóc sức khỏe của tôi. Những thực phẩm tôi không thể ăn. Bạn có bao nhiêu ngọc bích? Có khoảng 20 mỏ trang sức hoàn chỉnh được làm từ những viên đá thô. Có hơn 50 mặt hàng. Ngoài ra còn có một người đàn ông khổng lồ dài cả mét. Chàng trai trẻ, bạn có thể để các kết nối của tôi sẽ liên lạc với bạn ngay lập tức. Bạn tôi đến để kiểm tra hàng hóa. Tôi không ngờ chú Su lại tặng tôi món quà như vậy. Chỉ có 2 mặt hàng được bán với giá trị. Họ đã bán chung với giá từ 100 triệu đô la. Tất cả họ đều cảm giác cá nhân. Khi có hơn 10 triệu người theo dõi, hiện vật khổng lồ này được ước tính sẽ bán với giá 500 triệu đô la nào. Nhưng số tiền thu được từ việc bán ngọc bích trước đó, mua lại bệnh viện đang cân nhắc xin giấy phép hành nghề tại cơ sở y tế. Trang trại nuôi tôm cần tuyển dụng các bác sĩ có trình độ chuyên môn. Tôi lập tức sắp xếp gặp gỡ người bạn của mình là Trương Thế Khánh. Con tôm đã lâu lắm rồi. Hôm nay tôi nhờ anh giúp tôi giới thiệu 2 bác sĩ có trình độ chuyên môn. Vậy bạn cần thêm bác sĩ để làm gì nữa? Tình huống của tôi, mọi chuyện hơi phức tạp một chút, nhưng nói một cách đơn giản. Mua lại một bệnh viện tư nhân, nhưng vẫn vận hành một cơ sở y tế. Giấy phép hành nghề, cần tuyển dụng các bác sĩ có trình độ chuyên môn phù hợp. Cần có hợp đồng để làm bằng chứng. Viên chức tiếp theo sau đó đã bịa đặt một loạt Trương Thế Cường thậm chí còn không nghĩ đến điều đó. Trong những ngày tiếp theo, sau khi tôm đạt được các tiêu chuẩn cuộc thảo luận với bệnh viện, ban đầu bệnh viện này được định giá 500 triệu đô la. Đó là thì tôm bố mua lại đã hoàn tất với giá 100 triệu. Anh ấy đã đạt được mục tiêu cuối cùng của mình. Trên bục phát biểu và nói với vẻ rất đừng lo lắng, không cần phải lo lắng về việc bệnh viện mọi người không thể được trả lương, và ngoài ra còn có mức lương trước đây. Lương của mỗi người sẽ được tăng thêm 1.000 nhân dân tệ. Mọi người hãy yên tâm, hãy làm tốt công việc của mình. Tình hình trở nên tồi tệ đến mức ai cũng vui mừng. Tôi vô cùng vui mừng vì cứ tưởng mình ngay cả công việc ổn định của anh ta cũng không phải rằng không chỉ mất cảm giác làm ăn mà còn họ thậm chí còn được ông Su ra đứng ở quảng trường nhìn về phía đó với vẻ không có tên trộm nào xuất hiện ở khu vực của cậu bé mù. Tìm hiểu về bệnh viện thì mọi chuyện diễn ra như thế nào. Su Yuan Gang chuẩn bị rời đi. Đột nhiên tầm nhìn của tôi mờ đi và tôi thấy người tống xuất hiện. Bạn sẽ không ở đây đợi tôi mãi mãi chứ? Tôi sẽ không đưa cái này cho Soma. Bạn vừa nói vậy sao? Dạo này tôi rất bận rộn với việc mua lại bệnh viện. Chúng tôi biết mình không có thời gian đến khai trương cửa hàng. Chúng tôi chỉ đến xem thôi. Không ngờ chuyện đó lại thực sự xảy ra. Tôi đã tình cờ gặp bạn. Bệnh viện chú Su, việc mua lại đã chính thức hoàn tất vào ngày hôm qua. Tôi định hỏi anh xem anh định làm gì với những dụng cụ phẫu thuật đó. Đã chuyển đến Demio. Họ vẫn có kế hoạch đưa Thái tử Phi đến bệnh viện. Su Yuan Gang đã nghe về chuyện đó. Anh ta chìm vào suy nghĩ. Nếu có thể, Yue nên đến bệnh viện. Bảo hiểm tài sản chỉ là anh ấy vẫn chưa hiểu tại sao nó lại giao thoa với các thế hệ ngoài phản xáo này. Trong trường hợp này, chúng ta sẽ quay trở lại dòng thời gian của triều đại. Ngay cả khi khoản thanh toán hàng tháng được gửi đến bộ phận quản lý, chúng ta hãy gửi thiết bị đến Demi. Được rồi, không vấn đề gì. Tôi sẽ nhận một lô thiết bị mới để thay thế thiết bị cũ. Sau đó từ từ di chuyển các thiết bị đã được thay thế. Chỉ cần không ai phát hiện ra thì mọi chuyện sẽ ổn thôi. Nhân chiếc kính thiên văn mà bạn nhờ tôi mua lần trước, tôi đã đến đây từ lâu rồi, nhưng tôi không có mặt để báo cho chủ tôi mọi thứ đã được đặt đúng vị trí. Kho chứa đồ vô dưới này. Chúng ta cùng đi Sensia nhé. Bạn nhỏ ơi, bạn đã quên rồi sao? Chỉ còn chưa đầy 100 triệu nữa là chúng ta sẽ quay trở lại triều đại nhà Minh. Nhưng tôi không thể. Chú heo, chúng ta thử xem sao. Hãy ở bên cạnh tôi và nhìn chúng ta rời khỏi cửa hàng này. Liệu nó sẽ là 300 mét đột nhiên trở về triều đại nhà Minh? Nếu ta thực sự quay ngược lại vấn đề, đó là sự giao thoa giữa thời gian đang ở trong cửa hàng này. Nếu tôi không quay lại thì vấn đề nằm ở chính tôi. Chú heo, chúng ta thử xem sao. Hãy ở bên cạnh tôi và nhìn chúng ta rời khỏi cửa hàng này. Liệu đoạn đường dài 300 mét đó có đột nhiên quay trở lại? Su Yuan Gang rất mong muốn được chứng kiến sự thịnh vượng của các thế hệ tương lai. Anh ta lập tức không nghĩ đến điều đó. Gen đã đến với xã hội hiện đại của thế kỷ 21. Hà Tiểu Du thực sự có thể đi theo bạn ra khỏi cửa hàng. Tuyệt vời quá. Hi hi. Chú heo, cháu nghi ngờ chính là thứ này. Hãy để thời gian và không gian hiện đại hòa quyện với thời gian. Thứ này thật đáng sợ. Không gian tôi lấy mọi chìa khóa ra và thấy rằng một người họ đây là một con chó hoang. Những gì ông nội tôi để lại sau khi ông qua đời. Vậy thì chẳng lẽ tôi không thể cầm được thứ này sao? Lang thang khắp thế giới của bạn. Chìa khóa này có lẽ chỉ hữu ích nếu tôi có nó. Hơn nữa, các điều kiện để kích hoạt nó cũng bị giới hạn. Tôi có lẽ đã không gặp gỡ những người từ thời cổ đại cách đây rất lâu rồi. Tạm thời đừng lo lắng về chuyện đó. Trước tiên, các chiến binh của chúng ta điều này cũng lòng đã. Phòng chứa kính thiên văn là chúng ta hãy ra xem phòng kho bên cạnh con đường phía ngoài, ngắm nhìn những thứ cũ kỹ trên đường. Không nói gì, tôi chỉ đơn giản là tò mò quan sát mọi những chiếc xe thỉnh thoảng chạy qua khiến anh ta giật mình.
Liệu những con ngựa của tương lai sẽ như thế này sao? Sao lại nhanh thế được? Đây là một chiếc xe hiện đại có thể di chuyển với tốc độ tương đương nhanh hơn nhiều, giá hơi cao. Loại rẻ nhất là nó cũng có giá hơn 100.000 đô la, chỉ hơn 100.000 một chút. Sau đó, hãy nhanh chóng đặt mua chúng ta cần trang bị thứ này cho toàn bộ kỵ binh. Xe cần đổ xăng, nếu không sẽ không chạy được lâu. Su Yuan Kang nghe nói rằng ông ấy cần phải nhận ra rằng triều đại nhà Minh không có điều này, đã được giải tán và chợt ra trong đầu họ. Khi họ bước vào kho chứa đã đợi tôm ở đấy rất lâu rồi. Sao bạn chỉ nào? Đống đồ này ở đây này. Ông chủ phát hiện ra sau khi để nó ở đó nhiều ngày. Tôi cũng được người lãnh đạo dẫn dắt đã đừng mang đồ đạc của bạn đến đây nữa nhé. Chú tôi rất lấy làm tiếc về những gì tôi đã làm cách đây không lâu. Thứ gì đó. Vì vậy tôi không có thời gian để vứt bỏ nó hôm nay. Ông chủ để lấy hàng rồi, nên bạn nhanh chóng mang chúng đi nhé. Người hầu sau đó ra hiệu rằng. Sau đó tôi nhìn thấy Su Yuan Kang đã cố gắng đến bên cạnh chú của mình. Đây chỉ là một cử chỉ nhỏ thể hiện sự kính trọng của tôi dành cho một người. Và chỉ khi nào lại gọi tôi là đại úy Tôm. Anh ta nhanh chóng nhìn nó vật bằng vàng trong tay sau khi cắn thử bằng răng và phát hiện ra đó là anh ta vui vẻ nhét nó vào túi rồi. Từ giờ trở đi tôi sẽ khoan dung hơn. Đừng lo, miễn là không quá lố bịch. Tôi sẽ. Bạn có thể chịu đựng được tôi. Đội trưởng An thôi. À ha. Sau khi nhận được kính thiên văn, sau đó các người hầu dẫn Su. Sau khi họ rời khỏi khu vực cung điện nhà Minh, thực tế Trung Nguyên Chương đã trực tiếp trở về cung điện nhà Minh. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Đây có phải là nơi họ gặp nhau chỉ ở trong cung điện thôi? Cha ơi, nhìn xem ai về rồi. Thưa bệ hạ, thần xin được bày tỏ lòng kính trọng. Mọi người đến đây làm gì vậy? Nổi loạn đã bị dập tắt và triều đại nhà Minh được khôi phục lại trạng thái phản bội như trước đây. Họ đã nhìn được với mình. Hắn ta bỏ chạy ngay khi nhìn thấy Minh đạo. Hắn liền quỳ xuống van xin tha mạng. Chờ đợi lần này loạn đã bị dập tắt chỉ bằng một cơn gió nhẹ. Tuyệt vời, chúng ta hãy lên kế hoạch cho tối nay nhau thưởng thức một bữa ăn. Tôi sẽ dành cho bạn một bất ngờ lớn khác. Đã được giao cho chính ta đã đi theo họ đến tỏ lòng kính trọng với hoàng hậu Mã. Tôi đang nhìn thấy ở đây, tùng của ông đang ở đó và lập tức hoảng sợ. Anh ta lập tức trở nên nhút nhát như chuột khi thấy mèo. Nước anh tan vỡ. Anh đến đây làm gì vậy? Chúng đến đây để đánh chúng ta lần nữa phải không? Ông ta đã theo dõi Su Yuan Kang từ nhỏ, đã học được cách đánh đạo, học theo tính khí nóng này của lão lợn khi đánh nhau. Thông thường là không. Các anh em, đừng làm thế nữa. Chính các anh mới là người làm việc. Chúng tôi đến thăm mẹ. Chào mẹ. Chúng con đến đây để bày tỏ lòng kính trọng. Ý ngư. Cậu đang cầm những thứ gì vậy? Đây là một chiếc điện thoại di động. Điện thoại di động là gì? Nhiều người ở nhiều nơi khác nhau đã nhìn thấy chuyện này và ngay lập tức Kim Anh lập tức tỏ vẻ không tin. Tôi đã không quay lại cung điện này suốt điện đó thực sự đã tạo ra một vị thần. Mẹ ơi, mẹ vẫn còn giữ chiếc điện thoại này chứ? Con tôi cũng muốn một cái. Hiện tại tôi không có điện thoại dự phòng. Tôi sẽ đợi vài ngày nữa. Mẹ sẽ cho bạn một cái. Mẹ ơi, mình đi ăn trước đã. Ngày nay không còn quan lại hay bộ chúc mọi người ăn ngon miệng và uống vui vẻ. Chúng ta cùng uống một ly trước nhé. Ông Su già giơ chén rượu trên tay lên. Ban đầu là để mọi người đều có thể chạm vào nó. Trong mắt Mu Yên, nhưng hành động này là tôi không hiểu lắm. Điều này có nghĩa là tạm thời quên đi nỗi đau. Đây là để ăn mừng những người cha đã chiến thắng trận chiến. Vậy, Mu Yên gật đầu. Tôi nói gương lão heo và những người khác nâng ly chúc đế về hạ. Chiều nay họ nói rằng họ có một bất ngờ dành cho chúng tôi. Ha ha, nhưng chúng tôi không biết đó là đến với chúng tôi thôi. Chỉ đây là cái gì vậy? Tuyệt vời. Có nó thì việc trinh sát trên chiến trường sẽ dễ dàng hơn nhiều. Việc thu thập thông tin tình báo về kẻ thù sẽ dễ dàng hơn. Đây gọi là kính thiên văn. Nó cũng có thể được gọi là kiên ly mu. Nó thậm chí còn chưa phải là cái đẹp nhất. Hãy nhìn cái này xem, tương tự như kính thiên văn. Nhưng khi đặt nó lên mắt, mọi người lập tức bị sốc. Đây là màu đỏ. Vật màu đỏ kia là gì vậy? Có phải là một người bảo vệ ở đằng xa không? Thứ này được gọi là đỏ. Nhờ có Yi mà tất cả các sinh vật sống, tất cả bọn họ đều đỏ. Vậy nghĩa là mọi màu sắc vào ban đêm đều được. Những kẻ tấn công thật đáng kinh ngạc là tôi có thể nhận ra điều đó. Chỉ bằng với anh ấy không còn nỗi sợ hãi. Kẻ thù ở vùng biên giới đã phát động một cuộc tấn công bất ngờ vào ban đêm. Đứa trẻ cũng có thể lợi dụng đó chưa phải là tất cả. Tối nay, thưa hoàng đế, chúng ta sẽ đã trao cho đứa trẻ nhảy. Bạn có thể tặng cho đứa trẻ thêm 1000 chiếc kính thiên văn nữa không? Hà Tiểu Du nói, mua số lượng lớn hàng hóa tại chợ. Điều này sẽ thu hút sự chú ý của chính quyền địa phương. Chúng tôi chỉ có một vài cái như thế này. Tôi không thể cho bạn nhiều đến thế. Bạn có thể lấy cái này và dùng trước. Không sao đâu, thưa hoàng đế. Với hàng nghìn kính thiên văn này, chiếc gương đã giúp ích cho em trai rất nhiều rồi đấy. Bạn có thể giúp tôi đã mua một chiếc điện thoại di động. Khi mà kế biết rằng chiếc điện thoại sắp được bán cho đáng sợ đến nỗi tôi đã từ chối mà không cần suy nghĩ. Chị Ma, chuyện của Gisoyu ở bệnh viện đã được giải quyết chưa? Các thủ tục nhập viện đã hoàn tất. Túi này chứa. Nó bao gồm giấy phép kinh doanh, giấy phép hành nghề tại cơ sở y tế, thực hành sản xuất tốt cho dược phẩm, bản sao các giấy chứng nhận. Nam, tôi cũng không hiểu bạn đang nói gì. Tôi chỉ muốn biết cách nếm thử nó thôi. Tôi có thể sinh mổ ở đó ngay bây giờ được không? Thái tử Phi không thể đến bệnh viện. Hôm qua, chú Su và đã cố gắng, nhưng bạn không thể rời khỏi cung điện. Tôi đã nghĩ ra một cách khác. Tôi nên làm gì đây? Tầng 5 của tòa nhà Lật có một cửa hàng cho thuê lại. Nó rộng hơn 200 m². Hay là tôi nên tiếp quản cửa hàng này? Hãy thuê thử xem có làm được không. Mô hình giáo dục y tế miễn phí. Mô hình giáo dục y khoa miễn phí là gì? Nó có nghĩa là giải thích miễn phí cho khách du lịch, tìm hiểu một số kiến thức y khoa thường gặp hàng ngày. Du khách cũng được khám sức khỏe miễn phí. Mục đích của việc làm này tương đương với lao động tự nguyện. Điều này cho phép sử dụng các thiết bị của bệnh viện một cách trắng trợn. Di tích cung điện Minh, việc này quá tự ti. Không nên. Dù tôi không thể đi được bên ngoài bệnh viện, bạn cũng có thể nhờ bác sĩ tại bệnh viện đỡ đẻ. Ồ, đó là một ý tưởng tuyệt vời. Anh Sizip ơi, anh có thể mua cho em thêm 2 cái điện thoại nữa không? Chị Ma lại định cho đi chiếc điện thoại của mình. Thực ra chiếc điện thoại này, tác động của nó lên bạn, nó không lớn lắm, nên tôi không thể gọi điện hay nhắn tin được. Nó chỉ là một viên gạch. Em bé chào đời hôm qua.
Tôi để ý thấy tất cả những người khác đều có điện thoại di động. Tất cả đều là con của tôi. Vì sư phụ không hề nói rằng ông sẽ đối xử bình đẳng. Ít nhất là điện thoại di động, mỗi người sẽ có một cái để không cảm thấy bị bỏ rơi. Tội nghiệp em bé. Chị Ma đang nói đến Mu Ying. Đúng là Mu Ying, Mu Ying. Có đúng là lịch sử có cái nhìn rất tốt về anh ấy không? Em yêu, bạn đã làm được điều gì tuyệt vời phải không? Bỏ qua khả năng quân sự của ông ta, chỉ dựa trên anh ấy và mối quan hệ giữa chú Su. Tất cả những điều này khiến ông xứng đáng được các thế hệ sau ca ngợi. Mu Ying đã chữa trị chứng nôn ra máu của ông và con cháu của ông đều từng canh giữ Vân Nam 280 năm rồi. Con yêu, bạn có thể tìm cách thực hiện cuộc gọi trên điện thoại này không? Tôi em rằng đứa bé sẽ cảm thấy buồn chán khi ở một mình. Cách này không hiệu quả. Triều đại nhà Minh không có vệ tinh, có cuộc tranh giành quyết liệt nào, ngay cả với điện thoại. Nhưng có một điều tôi tin tưởng, Mu Ying sẽ thích. Em bé thích thứ gì đó mà tôi không biết. Ví dụ như chị Ma chẳng hạn. Sijit nhấc điện thoại lên và bắt đầu mua sắm trực tuyến. Hàng hóa được giao rất nhanh chóng. Chị Hoa, cái này gọi là bộ đàm. Việc đó có thể thực hiện gọi điện thoại thời gian nó tương tự như việc gọi điện thoại. Tuy nhiên, khoảng cách có hạn. Nó không thể giống như điện thoại di động, không bị giới hạn bởi khoảng cách khi gọi điện. Quan trọng nhất, bạn vẫn có thể sử dụng bộ đàm ngay cả khi mang nó đến camera lùi có tính năng tuyệt vời. Anh trai mù, anh có thể mua thêm được không? Tôi nghĩ chú Su, sau khi biết chuyện này, nếu bạn mua quá ít, anh ấy, tôi chắc chắn sẽ nhờ bạn mua lại món đó. Được rồi, vậy thì tôi sẽ mua 100 bản để chú Su trông chừng bộ đàm, phân bổ và sử dụng nó như thế nào. Và những bộ đàm này giống như các thiết bị khác, điện thoại di động cần điện để hoạt động. Tôi đang mua 200 nhân dân tệ cho cục pin và 50 bộ sạc năng lượng mặt trời. Anh em à, bạn có thể thu xếp mọi việc sau. Giờ tôi sẽ quay lại cung điện. Chomper, đoán xem đây là cái gì? Điện thoại này bị hỏng, sao nó không có màn hình? Hi hi cô gái, hãy nói nhanh cho tôi biết vật này là gì. Bạn không ghen tị với Tom sao? Điện thoại di động có thể gọi điện được không? Cô gái, ý bạn là, tất nhiên, thiết bị này cũng có thể thực hiện cuộc gọi điện thoại. Con gái, bạn cần dạy tôi cách sử dụng bộ đàm này. Máy đó vừa được đổ đầy tôm. Việc này đã được thực hiện một lần rồi, không cần điều chỉnh hay đánh giá. Bạn có thể gọi điện trực tiếp. Thật sao? Bill á, cứ thử xem. Su Bill vừa đến bên ngoài cung điện thì Su Bill nóng lòng muốn nói chuyện qua bộ đàm. Bưu Nhi có nghe thấy con không bố? Đứa trẻ có thể nghe thấy. Mau đi gọi em bé và Lan Yêu đến đây. Thần dân của ngài kính cẩn thưa bệ hạ. Mu Ying hãy tiến lên và nhận lệnh. Zen được bổ nhiệm làm tướng quân Tây Du Ký. Toàn quyền kinh sĩ Lan Yêu Wang Bi sẽ được bổ nhiệm làm phó toàn quyền trái. Dẫn đầu bộ sưu tập và phó toàn kinh điển của Ue, 5.000 và Sang và bộ binh từ Sơn Tây. Tôi cho các 3 ngày để tổ chức lại 18 bộ lạc của tỉnh. Chúng tôi sẽ khởi hành sau 3 ngày nữa. Thưa cha, mặc dù những kẻ man dợ phương Tây này của một bộ tộc, sao tự nhiên lại ra lệnh tấn công chúng? Của đào đó 18 dân tộc trong tỉnh đã khôi phục lại danh tiếng lớn của tôi một cách thậm chí anh ta lại hay thay đổi. Tôi em rằng họ sẽ nổi loạn. Việc đó sẽ xảy ra trong vòng chưa đầy 2 tháng. Hôm nay tôi đã gọi một vài người đến đây. Gang có nhiệm vụ phân phát hàng hóa cho quân đội. Tôi đã giải thích cho họ về chức năng của chiếc gương và bộ đàm. Nhờ 2 yếu tố này, quân đội nhà Minh đã có thể nó sẽ đạt đến một tầm cao hơn nữa. Những thứ này từ đâu mà ra vậy? Thật tuyệt vời. Tất cả những thông tin này đều là bí mật, không thể cho bạn biết. Bạn chỉ cần tận dụng tốt điều này. Thưa bệ hạ, thần sắp sửa lên đường tham gia một cuộc thám hiểm. Tốt hơn hết là bạn nên đưa cho tôi nhiều hơn nữa. Hãy xem bổ số tiền này như thế nào cho hợp lý. Bệ hạ không biết cỗ máy này có bao nhiêu kính thiên văn. 1.000 bộ đàm có 100 bước. Những thứ này rất hữu ích, nhưng tất cả bọn họ đều đóng vai trò hỗ trợ, không thể thẳng thắn tiếp tục gia tăng quân đội của nhà Minh. Tôi phải hỏi CSOU về khả năng của cậu ấy. Không có võ thuật nào trong các thế hệ sau này có thể được quân đội nhà Minh sử dụng. Hà Tiểu Du, các thế hệ sau này đã sử dụng loại vũ khí nào? Bạn có thể lấy cho tôi một mẻ để mang về triều đại nhà Minh. Chú heo, chú đang nghĩ gì vậy? Đừng có nhắc đến súng đạn. Cả dao và kiếm cũng được xếp vào loại dao. Tôi phải lấy vũ khí cho anh ở đâu? Đúng vậy, thực sự không có cách nào. Đừng nói đó là tôi hay bất cứ ai. Chúng ta không thể làm gì được. Chú heo, sao tự nhiên chú lại hỏi vậy? Lần trước bạn không giúp sao? Chúng ta đã mua ống nhòm và bộ đàm chưa nhỉ? Nhưng chúng ta đang cân nhắc có thể mua bất cứ thứ gì. Chúng ta hãy lấy một lô vũ khí rồi quay lại. Vũ khí để tiêu diệt các bộ lạc xung quanh. Tôi quả thực đã làm điều đó. Chúng ta có thể từng bước cải tiến pháo hỏa lực thời nhà Minh, tăng phản xáo hoạt động của chúng. Tác động của quyền lực cũng giống như việc mua vũ khí. Tôm con, cậu biết tất cả những điều này, kể cả súng ống sao? Tất cả những thứ này đều không thể tách rời khỏi thuốc súng. Loại thuốc súng nổi tiếng nhất còn thuốc súng đen. Sao? Thuốc súng được chia thành thuốc súng đen và thuốc súng trắng. Đừng ngắt lời. Nếu theo phân chia hiện tại, thuốc súng được chia thành thuốc súng đen, thuốc súng không màu, không khói. Đúng vậy, cũng có loại thuốc súng màu vàng. Tỷ lệ các thành phần của thuốc súng đen được sử dụng trong triều đại nhà Minh là vậy? Tỷ lệ được chứng minh khoa học nhất do thời hiện đại đưa ra là 75% tiêu hóa, 10% lưu huỳnh, 15% than củi. Thứ hai, triều đại nhà Minh vẫn sử dụng thuốc súng lớn, sản phẩm chia thiết bị. Thuốc súng để làm gì? Nhà Minh dùng sâu lửa, khi nạt đạn, họ sẽ cầm túi thuốc súng và ngọn lửa bùng lên bên trong. Thuốc súng không chỉ lãng phí thời gian mà còn tăng nguy cơ liên quan đến việc chiên rán quá ngọt và không thể thải ra được. Do đó, mặc dù vào thời nhà Minh, họ không coi đó là chiến lược chiến đấu chính của mình. Vũ khí thường là kiếm và dao. Hai bên đã xảy ra xung đột. Phương pháp tấn công nô lệ chủ yếu vẫn là bằng kiếm và pháo. Hầu hết chúng được dùng để gian đe kẻ thù. Chúng ta chỉ cần tối ưu hóa thuốc súng. Nó có thể cải thiện sức mạnh của thuốc súng được tăng cường hơn nữa bằng cách bọc nó trong giấy. Thành phần của thuốc súng đóng gói trong bao giấy đều sử dụng được cố định. Tay súng không cần phải ước tính là bao nhiêu thuốc súng, chỉ cần đổ thuốc súng đã được bọc giấy vào là xong.
Tôi cần cải thiện điểm cụ thể đó. Cách tăng hỏa lực. Vậy còn sức mạnh của khẩu pháo thì sao? Lan truyền trên mạng rằng một cây sáo, một bát than lớn với một ít đường trắng, Hanmimalum. Điều này có nghĩa là gì? Đường là một chất dễ cháy, phải nhiệt độ cao, nó sẽ nhanh chóng bị mất nước và cháy. Kali natrat trong thuốc súng đóng vai trò là chất oxy hóa. Thuốc súng, sức nóng của sự cháy. Ba điều kiện đã được đưa ra cho nhiệt độ cao. Sự kết hợp của các yếu tố này đã làm tăng đáng kể sức mạnh của Kali natrat. Chất oxy hóa nào? Sao tôi lại không hiểu nhỉ? Tôi sẽ giải thích phần còn lại của sách giáo khoa hóa học từ từ. Nói ngắn gọn, đó là pháo binh. Việc thêm đường vào thuốc súng có thể làm tăng sức mạnh của đạn pháo hơn gấp đôi. Công suất tăng gấp đôi. Cậu bé mù, chú không có mỏ nào phải không? Kiểm tra ngẫu nhiên, chỉ cần nhìn thoáng qua là biết ngay đó là thật hay giả. Anh đang gì ở đây vậy? Nó có thể được thiết kế có nhiều hình dáng khác nhau, chẳng hạn như khét giống bên trong có những tấm tôn, các lưỡi dao và những vật tương tự sẽ phát nổ ngay khi đạn pháo lưỡi dao này bằng sắt. Các quả đạn pháo đã bị nổ tung, bắn vào đám đông. Bác Su, bác nghĩ chuyện gì sẽ xảy ra tiếp theo? Bạn cũng có thể đổ vật liệu dễ cháy vào bên trong, đốt cháy mọi thứ. Những quả đạn này tạo ra một biển lửa khi phát nổ. Nguồn cung cấp của kẻ thù, lều và những vật dụng tương tự có phải là vô cùng hiệu quả khói độc hại nào? Bỏ qua các chất độc, những thứ này có thể được coi là chiến tranh sinh học. Bạn đặt tay vào. Tôi vừa nói rất nhiều về ánh sáng. Có thể bạn sẽ không nhớ được điều đó chỉ bằng tôi sẽ tải xuống một số video liên quan để bạn mang về. Hãy nhìn kỹ gian, tôi sẽ tải xuống một số phim chiến tranh hiện đại cho bạn sau. Chú Su, chú đã thấy điều này rồi đấy. Ra quân. Thằng mù này, gan thật đấy.